Ăn không? Ăn chuối không? Đấy. Ăn đi, mổ đi. Đấy, mổ đi. Đây, cho thử miếng. Ăn không? Ăn chuối không? Đấy. Ăn đi, mổ đi. Đấy, mổ đi. Đấy. Ăn đi nhá. To mà. Ăn đây rồi, ăn này để chát lắm. Đây là ngô nhá. Cái này ăn này với ăn này chứ, này chát. Đấy. Ăn đi, đấy. Đấy, chị gà này sao lại làm thế này? Chị gà đây, gà toàn phá của em luôn.
không biết về ăn. Về đây, về đây. Rồi làm gì thế, làm gì thế, bình tĩnh nào. Bạn kia ăn nhanh ngò thế à? Rồi, đấy, thằng no rồi, cho ra vườn nào. Nào. Nào, đi ra đó. Đó. Đấy.
cho chỉ ra đây nhá. Chuyển ra mới cho các em nhá. Đây đã. Ở trong nhà mới nhá. Đi sang nhà mới đi. Sang nhà mới đi, sang nhà mới đi, sang nhà mới. Đi sang kia, sang kia. Bên kia, bên kia. Bên kia, bên kia. Bên kia, bên kia đấy, đi sang đây. Đi sang đây, sang đây. Đấy, sang đây. Đây mà, đây, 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 đây. Quay lại. Đi đi sang. Rồi. Sang kia, sang kia, sang kia, đây. Ngang em xáo xuống đây mà ăn này. Rồi đây ăn chanh à? Cho ăn. Ở đây, này. Ôi, anh Ngan này đi ra chỗ khác để cho các em ăn. Rồi, được rồi, đi ra chỗ khác để cho các em về ăn đây. Nào anh nhà trắng nào ra đây. Đi ra đây. Lấy cây keo này đã. Nào, ở đây.
Về ăn đi, nào về ăn đi. Đây cho mình nhé. Ây da, bổ to thế nhỉ.
Kia nhỉ. Ôi giời, nặng thế. Ui, mồm chuối khổng lồ. Mày chết thì còn gì ăn. Đây có 3 buồng này. Chở hết rồi. Nhưng mà đi qua cái cổng kia có được nhỉ? Được rồi cái chợ ấy cho qua. Sợ suối nó to ấy. Không, cách được cái đó mà. Nặng lắm đấy. Đấy 3 buồng này mua như nào? Chúng bán nào à? Không thì 3 buồng 300 nhé. Và buồng to buồng bé. Vâng. Đấy, lấy anh nhá, để cho được để Để hai buồng hai bên cạnh cho buồng này buồng sang to, trên. buồng to này nặng đấy. Vâng. Trong buồng á? Các buồng à? Cho buồng hai bên. Rồi nó bên thịt. Tức là cho buồng hai bên trước à? Bên trước. Buồng này thì cũng bình thường thôi, chỉ có buồng to này các bạn. Không cho thịt rơi. Quấn một vòng nữa. Chuyên nghiệp với viết buộc. Thế đây này. Thế thì lá hay là
Ai à, ai à, đau thế đi.